Và bây giờ thì xin mời quý vị hãy dành một tràng pháo tay để cùng gặp gỡ cặp vợ chồng đến với chương trình Vợ Chồng Son. Xin chào hai em, giới thiệu về mình đi. Dạ, em tên là Bảo Nguyễn Đức Duy, năm nay em 28 tuổi, em là nhân viên xuất nhập khẩu. Thế còn em? Dạ, em tên là Trần Thị Hồng Chi, em năm nay 26 tuổi, là nhân viên kinh doanh. Duy Chi. Dạ. Hai em quen nhau lâu chưa? Dạ, nếu mà từ lúc quen tới lúc cưới luôn là khoảng hơn 5 năm rồi. 5 năm. Dạ. Ai là người để ý cái đối phương của mình trước? Dạ, Là em. Dạ em. Mà gặp nhau ở đâu? Trong hoàn cảnh nào? Ảnh là bạn thân 6 năm của chị hai em. Nhưng mà thật ra là em gặp ảnh là cái năm em học năm nhất. Nhưng mà lúc đó ảnh xấu lắm. Mà ảnh chảnh, ảnh xấu nữa. Chảnh mà xấu mà là sao để ý? Em ghét lắm, là cái năm đó em không có để ý ảnh. Sau bẵng 2 năm sau á, là ảnh chuẩn bị đi nước ngoài là em mới quen ảnh. Ủa, bạn thân của chị hai em? Dạ đúng rồi. Bạn thân hay là bạn bình thường hay là bạn trai hay là của vợ em là học chung đại học với em. Mà cái lúc mà em gặp vợ lần đầu tiên, lúc đó em đã có người yêu rồi, cho nên em đâu thèm để ý tới em gái của bạn làm gì. Mà lúc đó em đi học làm thêm nữa cho nên ăn mặc nó hơi lượm thượm. Xấu lắm chị, để đầu đinh nữa, giống như mấy ông mới ra tù vậy á. Trời đất ơi. Sau này khi gặp lại là ảnh có trau chuốt vẻ bề ngoài hơn? Dạ có, lúc đó ảnh đẹp trai hơn vậy nữa. Do hồi đó sinh viên thì đâu có tiền đâu mà trao chuốt. Sau này ra trường đi làm rồi thì mình có tiền, mình bắt đầu mình ăn mặc mình trao chuốt lại. Thì làm được khoảng gần 2 năm thì bắt đầu sếp mới cho em đi nước ngoài. Còn khoảng 1 tháng nữa để đợi đi làm visa thì em mới gặp chị của vợ em để em uống cà phê, em chia tay bạn bè tại đi mãi tới 3 năm sau mới về lận. Thì uống cà phê xong bữa đó về thì chị của vợ em mới về kể cho ở nhà nghe, thì vợ em mới thấy em vậy á, vợ em cũng không biết là em đâu, cũng chỉ nghe vậy thôi, xong rồi mới lấy cái điện thoại đó mới nhắn tin cho em. Thì ý định của em là hồi đó em quậy thôi à, em cũng không có ý định gặp ảnh, là em chọc ảnh thôi, nhưng mà không ngờ ảnh nói chuyện hay quá mà mới muốn là quen này, nhưng mà ảnh không thèm nhắn tin cho em nữa. Anh nói em bây giờ không nói tên, không nói là ai, anh không nhắn tin với em nữa. Cái em sợ quá, em chạy xuống em kêu em xin đôi của em á. Do nhỏ em á thì nó tán con trai giỏi lắm. Còn em không biết tán. Em mới nói nó là nhắn tin tán cho chị ông này đi. Cái chị thích ông này rồi. Cái sau rồi mới nhắn, cái nó nhắn cho ảnh, xong tự nhiên anh rủ em đi chơi. Quen tháng rưỡi trước khi em đi á. Rồi quen thì cũng nói yêu nhau bình thường. Em cũng dắt về ra mắt mẹ em luôn. Rồi tới cái ngày mà em đi ra sân bay là em không có cho ra, sợ ra khóc rồi tối ai trở về nữa. Nên em khóc, điện thoại qua khóc quá gì khóc. Dạ là lúc đó em ở đâu? chiến lược á. Qua đâu? Anh hỏi là qua đâu? Cổ. Em nói chuyện được có 1 tuần thôi. Xong rồi vậy như mới quen á, rồi đi xa rồi nghĩ đi 3 năm nữa chắc không về thì chắc có người khác rồi, nên em tính là chia tay. Xong rồi ảnh không chịu. Xong rồi anh chiêu bây giờ phải dụ về thôi. Em á mặc áo 2 giây mỏng hay là mỏng hay vậy đó, chat với ảnh. Xong rồi lúc mà chat vậy bộ rớt áo xuống, cái ảnh kêu em ơi nóng quá anh chạy máu mũi luôn. Anh đi bao lâu thì anh về? Dạ, em qua đó được có 1 tháng là đây sợ về qua lại người yêu cũ. Em chuyện cớ với sếp là thôi em kêu bên đây công việc khó khăn với lại thời tiết khắc nghiệt quá, chắc cho em về đi. Em về Việt Nam là em điện cho vợ em đầu tiên á. Khi mà em về là bao lâu thì hai đứa mới lấy nhau? Em về thì khoảng 2 năm, hơn 2 năm sau rồi em mới cưới nhau rồi. Nhưng mà em vẫn tiếp tục cái công việc ở dạ không có, về là sếp cho lên đường liền, em phải làm công việc khác. Vậy đó hả? Em xin việc 1 tuần sau làm có công việc khác liền. Nhưng mà sau đó em có hối hận khi về cái chuyến cái sự quyết định của mình về? Mà vì mới được vợ mà em đâu hối hận. Làm việc thì em tìm được. Có việc khác mà lại còn có mất thêm cái này mà được cái khác. Đám cưới em cả công ty cũ em vẫn đi bình thường, sếp mừng chúc mừng hai đứa hạnh phúc, nhưng mà sếp nói một câu kêu tao biết mày muốn vợ mày mới về chứ không phải mày đừng đủ thừa công việc rồi mày về. Anh nghe em kể là em rất là hân hoan với cái niềm hạnh phúc của cặp vợ chồng em, và anh nghĩ đó cũng là một nguyên nhân mà em cũng như là chồng em đến với chương trình của Vợ Chồng Son này. Dạ không có, lúc đầu em là người thích chương trình, em muốn tham gia, nhưng mà lúc sau em suy nghĩ kỹ là em lên đây là em bị nói chung là nói hết tật xấu của mình ra, còn anh này không có gì hết á. Cái em suy nghĩ kỹ, cái em kêu thôi không đăng ký nữa. Cái anh này lại năn nỉ em là đăng ký đi, em đi lấy 2 cái vé lúc đầu là vợ em đăng ký, em không đăng ký, em kêu là tại vì nếu mà quay á là quay thứ Bảy Chủ Nhật thôi, anh thì nhiều khi công việc bận quá không có nghĩ được xin sếp, nhiều khi sếp không cho. Xong rồi năn nỉ hoài, cái đâu được mấy 2 tuần sau cái bỏ. Thấy cái coi ở nhà coi Vợ Chồng Son thì thấy
Chà, cái này được lên nói xấu với em nè, cho em về em thay đổi. Cái vợ kêu thôi vậy thôi không đăng ký nữa, bắt đầu em diễn qua em năn nỉ vợ em là thôi đăng ký đi, anh không nói xấu em đâu. Vậy là hứa là không nói xấu vợ đúng không? Dạ. Nhưng mà chương trình này một cái nét đặc trưng đó là chồng phải đi nói xấu vợ. Dạ, mình dùng cái phương pháp mà giảm xuống á. Có một cái chuyện vậy á, chị đảm bảo em có che giấu cỡ nào á chị cũng biết là em không cũng lòi ra. Là với anh chồng như vậy á thì chắc có lẽ em ghen dữ lắm đúng không? Dạ em là cu ghen. Cu ghen hả? Nửa Cuồng tên ghen luôn không? Em suốt ngày em cứ nói là cuồng ghen luôn á. Tại vì em đã bỏ bên nước ngoài em về luôn rồi, là em thương lắm á. Nhưng mà suốt ngày cứ suy diễn ra rồi ghen với người yêu cũ, ghen với đồng nghiệp, rồi ghen với tổng đài luôn á. Trời ơi, cái đó là quá rồi. Dạ em gọi điện ảnh mà không nghe, là em nghe Thôi tiếng giờ. gái là em điên. Bây giờ mình đi vào chi tiết đi bây giờ. Bây giờ ví dụ một câu chuyện cụ thể. Dạ. Người yêu cũ thời là bạn học đại học với em năm nhất á, vợ em biết. Tại vì do chị hai cũng là bạn học trong lớp nên biết, cứ kể cho vợ em nghe. Bữa đó em với vợ em đang nghe lộn, cái tự nhiên cái cô đó có điện cho em, cô kêu cô xin em cái file. Cái gì thôi cúp máy, lộn lên kêu trời anh nói chuyện với người yêu cũ hả? Tại sao giờ anh muốn gì? Giờ anh sao? Cái kêu trời người ta xin cái file thôi mà em làm gì mà em ghê vậy, mà có gì đâu. Cái cô đó một tháng nữa cũng lấy chồng mất tiêu rồi. Mà anh với cô đó không dính gì, không dính dáng gì hết á. Không có đâu chị, phải có nguyên nhân em mới ghen không chị? Tự nhiên cái hồi là trước khi mà cưới á là tụi em đi chung với họp lớp với nhóm của ảnh, là có cái chị đó nữa. Xong tự nhiên ảnh đi với em, mà đi vô ăn ảnh qua ảnh ngồi chung với chị đó, bỏ em ngồi một mình, là em không có vui rồi, là lúc đó là đã chia tay một lần rồi. Cái sau này á về lúc mà cưới về em kiểm tra cái điện thoại Facebook luôn. Em vô em chặn face chị đó, em block face chị đó, em hack nó khỏi face này. Cái sau em kiểm tra trong nội dung tin nhắn á thì chị đó, anh đã ghi với chị đó vậy nè: nhớ ân quá, qua thăm ân được không? Chị nói gì nè, em với vợ em lúc đó còn yêu nhau thôi, là đang gây lộn. Em thì đang ở ngoài cảng buồn không có gì làm, tự nhiên bạn bè lên chat Facebook thì em chọc, chứ thật ra không có gì hết vậy đó. Còn cái bữa mà đi chơi á là do là em bay vô em ngồi trước, xong rồi tự nhiên cái cô đó có bay vô ngồi kế bên, xong rồi thằng bạn em nó nhảy vô nó ngồi kế bên em, cái em Đâu ra được. không ra được, mà mình đứng dậy thì cũng kỳ quá, mất lịch sự quá. Nguyên cái buổi đó là cả cái lớp ảnh á, mấy bạn nữ á, ai cũng nói em hết á, kêu thôi em đừng buồn. Ai cũng nói ảnh luôn là gì kỳ tự nhiên dẫn bạn gái theo rồi đi vô ngồi với Ân. Bực Em mình lên quá đi. điên luôn á chị. Quá trời bực. Mà vô hoàn cảnh mà. Đó là ghen với bạn gái cũ. Bước 1 ghen, chấp nhận. Chấp nhận. Bước cái ghen thứ đó. 2 ghen với đồng nghiệp. Đồng nghiệp là công ty em đang làm văn phòng ở đây, văn phòng nội diện thôi, còn công ty là công ty chính với An Giang á. Cái cô đó là cổ làm văn phòng kế toán, thì mấy lần đi công tác ở dưới á, là đi với nhau thì cổ đó cổ kết em. Lúc đó em và em chưa thấy nhau đâu, đi nhậu rồi công ty này kia ngồi bàn dài là em cố tình ngồi đầu này, cô đó ngồi đầu kia. Nói chung là em né được là cứ né, tại mình có người yêu rồi, mình không có bậy bạ. Mà mấy anh chị công ty cứ chọc là nó thích mày đó, được tiếng nó luôn đi, kêu mấy ông khùng quá, tôi có người yêu rồi. Khoảng mấy tháng sau công ty em đi chơi á, em mới dắt bạn gái theo, cái cô đó cũng cứ tấn công. Nhưng mà cái mấy anh em đang chụp hình này kia tự sướng, cái cô đó cô nhào vô, thì đúng lúc cô nhào vô thì vợ em thấy, còn lúc không nhào thì không thấy. Không phải đâu chị, có nguyên nhân hết đó chị. Kêu em nhớ ngồi bon dưới đi em, ngồi đây cho đỡ say sóng mà em. Đáng lẽ là ngồi kêu em vậy thì phải xuống ngồi với em. Tự nhiên bỏ em lên trên bon chơi đứng với bả. Cái xong rồi cái mấy anh trong công ty nói chi kêu gì vậy anh, kêu lên coi chồng em đi, coi chừng mất chồng bây giờ á. Em đã khó chịu rồi, nhưng mà em lên á em thấy ảnh nói vậy em nghĩ là chị nói giỡn thôi, mà lên thì thấy ảnh là đứng chụp hình với chị đó, làm như là thân thiết, nó giỡn, nói chuyện giỡn, em đứng em nhịn chịu không nổi. Chị nghĩ vậy mà không ghen thì sao Rồi, được. sôi máu lên đúng không? Dạ không, em đứng em tức em bỏ xuống con dưới. Xong rồi ảnh cho anh đứng chụp hình đã đi, em xuống em mới chửi. Rồi chuyến đi hết vui. Dạ không, bình thường à. Xong Rồi chị cũng đã bị đi chơi này kia. nhầm với con Xong rồi nhum. hồi cái cô đó Cái cô gì tắm biển, chị cô đó đạp cái con nhum của chị. Thì em biết là vợ em có cái nhíp. Mọi người trong công ty hỏi là ai có nhíp không, cho mượn cái nhíp để gấp. Em mới nói vợ em là em cho anh mượn cái nhíp để anh gấp giùm cho. Cái vợ em đang ghét mà, vậy thôi dễ gì cho. Cái gì thôi em cho mượn thôi. Rồi tự nhiên hồi thấy ai nấy sao kêu rồi có em có nhíp nè, cái trời đã nó không có thì im luôn đi, tự nhiên nói ra vợ nó quê gần chết. Rồi sao? Rồi có lần nào mà ghen quá đến tận cái công ty của chồng em không? Dạ không. Đó là em đâu có chuyện gì đâu, em là người bình thường. Chẳng qua người ta. Nhưng mà có Đó lần là nào cái em ghen ghen thứ đến- hai là ghen với đồng nghiệp đúng không? Cái đó cũng chấp nhận luôn. Cái đó là ghen đó, không phải cuồng ghen rồi đó. Chị Không, là cái thứ đứng ba về này phía mới là chị. cuồng ghen. Đâu cái thứ ba là cái gì đâu? Em đi làm công việc đi ngoài đường nhiều lắm nên lâu lâu điện thoại này hết pin. Vợ em thì lúc nào phải giám sát em, ví dụ Facebook nè, rồi số điện thoại nè, cái mình hết pin cái về kêu tại sao anh đi gọi anh mà con nhỏ nào đi trả lời, con nhỏ nào kêu số mấy gọi chuyện này được. Cái vợ thì điện thoại hết pin, mình đang giữa cảng mà làm sao chỗ nào sạc pin đâu mà anh tắt máy anh đi với con nhỏ nào phải không?
Tại em coi tivi với chị có nhiều người con gái bắt máy lên giả bộ đọc y chang như mấy người trong điện thoại lúc hết pin á. Em nghĩ Không, cái đó là nặng rồi đó. Cái là bệnh á, không có bệnh đâu. Hai cái kia chấp nhận, còn cái thứ ba là ghen đến độ mà không phân biệt được tiếng của tổng đài luôn. Dạ không, nhưng mà em làm vậy là em có cái nguyên do của em là tại vì ảnh không bao giờ ảnh ghen á chị. Có lần nào mà em tự suy diễn rồi em tự nghi ngờ rồi em đến công ty của chồng em lén lén đến việc chồng em không? Dạ có chứ, tới công ty em hỏi mấy chú bảo vệ luôn. Hỏi sao? Hỏi chú ở đây có mấy chị đồ đẹp gái đồ chưa có lấy chồng không? Cái mấy chú kêu có, trời ơi, trên đây gái thì nó nhiều lắm. Vậy mà ảnh về nhà ảnh nói với em hỏi trên đây toàn mấy bà lấy chồng, lấy cái chồng hết trơn rồi, già không à. Không có gái trẻ đâu em ơi, đừng có lo. Trời ơi, điên máu lên đó. Em về em xử làm sao? Về em hỏi là sao nó láo em, còn nó ông không có, mấy ông đó đốt nhà, Mấy ông đó đốt nhà. đốt nhà đó, chứ thật ra công ty đâu còn ai đâu. Còn có gia đình hết trơn rồi, có một cô bé tiếp tân là chưa có gia đình thôi. Nhưng mà nhỏ nó bé hơn em 92 rồi cũng có thể nằm trong vòng vi phạm nữa. Do là ngày thường em đi làm mấy chú bảo vệ cứ kêu tướng con đẹp trai á nha, ngon á. Cái bữa đó em chở vợ em tới thì vô tình chú biết vợ em, vợ chú chọc luôn, đốt nhà luôn. Chứ trời, nó đẹp trai lắm đó nha, trong đây nhiều người để ý lắm á. Về coi chừng giữ kỹ á, thế là mình tự nhiên về bị thêm trận sùng, giải thích không nghe luôn. Mỗi lần về vậy là căng thẳng không? Dạ không căng thẳng, nói chung là lời qua tiếng lại thôi. Tại miệng dẻo lắm chị. Tại em đâu có em mà tức á là hả em không thèm nói chuyện. Cái xong rồi hả ổng nói gì em cũng không nói lại hết, mà ổng chơi chiêu với em á chị. Cái kiếm chuyện nói hỏi ba câu nhảm nhảm vậy á. Em ơi dưới kia cái gì có gì đóng cửa cho em, hỏi mấy cái nhảm nhảm á. Cái em ghét không đâu thèm trả lời. Cái tự nhiên em đang nằm kèo trên giờ thành nằm kèo dưới là ổng la lên kêu chứ thái độ em vậy là sao, em muốn cái gì bây giờ em muốn sao, em muốn anh gọi điện gì cho mẹ tự nhiên giờ thành em nằm kèo dưới. Rồi phải phủ đầu chứ. Trời ơi ghê lắm. Phải Tại lần vì lượt mình xếp có đi đâu lại. phải sợ, Đúng rồi. cái nghe mình chỉ đứng mà anh. Dòng cái thứ mà cứ im lặng mà khó chịu lắm, đúng không? Anh nói nghe nè, bây giờ lấy nhau được bao lâu rồi? Năm 2 tháng. Năm Có em 2 bé tháng. chưa cơ? Dạ chưa. Dạ chưa. Vẫn là vậy là còn son quá luôn hả? Dạ tại hai đứa còn ham đi chơi suốt ngày. Đi làm phượt. về là hai đứa hết xe đi vòng vòng chơi mà. Vậy á. Như vậy là vợ em ghen lắm Ghen đúng lắm. không? Facebook là giám sát, Kiểm biết soát mật hết. khẩu luôn nè, rồi ghét ai là khóa Facebook nè. Số Vậy là điện thoại em đi chơi là em phải xin phép. Dạ, đi Đúng chơi rồi. phải xin đúng rồi. Rồi không Rồi xin không phép xin phép thì thì sao? có Không chuyện xin là gì? về ăn đòn. Dạ ăn đòn. Đòn sao? Ăn đòn Là sao? nằm lên cho vợ đánh, Lấy cái móc tivi á chị em đập quýnh. vô mông. Rồi có lần nào mà quánh đau quá rồi phản ứng lại không? Khó chảy nước mắt luôn. Chạy nước mắt thôi chứ phản ứng lại sao em không thích quýnh vợ em. Dạ. Chấp nhận là Chấp nhận cắn cho vợ đánh. cắn răng để mà chịu đau xong rồi tự chảy nước mắt thôi. Rồi có lần nào mà giận lên rồi cũng như là lớn tiếng với em mà thậm chí là xưng mày tao với em không? Có một lần mà giận lên là cứ mày tao, mà em giận lên là em vẫn cứ anh em bình thường, em vẫn cứ nhỏ nhẹ. Nói chung là tụi em ở chợ chỗ đó thì ông chủ nhà ông cứ nói sao bây giờ tao nghe tiếng mày, tao nghe tiếng vợ mày không à. Mày tao sao? Tại nói ổng cự lại, kêu mày tao luôn, cái ảnh điên quá, ảnh gọi điện về ảnh chở em về nhà, ảnh kêu trẻ về nơi sản xuất. Trả về cho mẹ hả? Bực quá em lên xe chở về xong rồi bỏ nó em đi về luôn. Mà đâu dám nói ba má vợ em là cự lộn đâu, chỉ nói là em có việc rồi ảnh đi về. Có mét với ba má vợ em không? Xong rồi mấy lần sau cũng vậy nữa, kỳ này là không có chở nữa, kỳ này là điện thoại cho ba vợ em luôn. Rồi Biết nói là mấy lần trước cũng giống vậy nhưng mà con không có nói ba. Dần này là con nói để cho ba xử lý. Rồi ba kêu được rồi con cướp máy đi để bữa nào hai chồng lên chơi rồi ba làm việc với vợ con. Xong rồi ba bắt em ra xin lỗi anh gì. Rồi em có Có xin xin lỗi không? không? Dạ Có có. xin lỗi hơn ba vợ hỏi sao được chưa thấy tao vậy được chưa. Nói vậy đó. Dạ thì con tức con nói vậy thôi, chứ bây giờ con muốn cho vợ con sửa thì con phải nói ba vậy để xử lý thôi. Ba Chứ mẹ còn em nó thương thì ảnh không như thay là đổi con được. ruột vậy á chị. Nói chung là chuyện gì về là ba mẹ em chỉ bên ảnh thôi, không có bên em. Vậy là anh không có gì xấu á, phải không? Dạ. Em lấy ảnh rồi em cũng đâu có vỡ mộng gì. Dạ Ảnh em không có vỡ gì mộng nhiều lắm á chị. Phải không? Trời ơi mê xe cổ 67 Vespa, mê như quỷ vậy á, cãi lộn cái xuống ôm xe ngủ. Mà ở nhà mấy chiếc? Dạ ở nhà có 2 chiếc thôi, một chiếc 67, một chiếc Vespa thôi, nhưng mà tại vì mình đi về là mình phải lau chùi, lúc nào phải bóng bẩy, phải sạch sẽ, rồi lau xong rồi phải ngắm, phải mất thời gian. Nhưng mà vợ em tức, vợ em kêu không coi phim tivi tôi không ngắm, tôi ngắm xe không. Bởi vì ghen với cái xe luôn. Dạ, trời ơi mê đi. cái xe lắm chị. Nói ôm xe ngủ luôn đi, nhà coi xe. được rồi em cứ ngủ nó đi, anh với đây em ngủ với xe. Nghĩa là lần nào đi về xong cũng lao xe luôn. Cũng Không, đuổi xe. nói chung là xe bụi là em bay em lao liền. Rồi bây giờ em mong muốn chồng em thay đổi điều gì? Lúc đầu á thì em nghĩ là em sẽ muốn ảnh thay đổi là sẽ lãng mạn hơn, quan tâm em nhiều hơn, nhưng mà em sợ là ảnh quan tâm em chỉ quen cái ra đường quan tâm mấy người kia. Trời ơi. Nặng lắm. Dạ, Suy diễn. em là em sợ mức độ là em không ga lăng luôn á. Mấy chị công ty mà đi xuống mà thấy em mà kêu dắt xe là không bao giờ dám kêu em gì dắt xe giùm hết á, tại vì kêu không có dắt.
Vậy Vì á. vợ em hay ghen lung tung lắm cho nên tốt nhất là ở nghe lăng cho chắc ăn. Chà, vậy là có dấu hiệu bệnh rồi đó nha. Hai cái hạng mục 1 với hạng mục 2 là tôi đứng về phía cô đó. Nhưng mà từ cái hạng mục 3 đổ đi là tôi thấy có dấu hiệu gì bệnh rồi đó. Không phải đâu cô, tại vì á đi ra ngoài ai cũng khen đẹp trai á. Em đi chợ mà Hành Thông Tây đi chơi thôi, vô mua đồ mấy nhỏ kia cũng xem lại ảnh sợ. Ủa thì trời, cái đó mình phải hãnh diện chứ, đúng Bởi không? vì không ai chiếm được mà mình chiếm được. Tại vì nhà ảnh nói em là xấu hơn ảnh, cho nên là Trời em, con người ta ăn nhau ở cái duyên dáng kìa. Chứ còn cái đẹp là sẽ qua đi thôi, đúng không? Em nói vậy thôi. Nghĩa là bây giờ em không mong muốn chồng em thay đổi điều Trời ơi, gì. tự nhiên bây giờ mình bị mất quyền lợi uổng vậy. Thế còn em muốn vợ em thay đổi gì? Thì em muốn vậy mà bớt bắt chồng mà phải hung mỗi ngày, sáng mà đi học là phải hung một cái, tối ngủ là phải hung một cái, nó đừng ngủ. Bữa nào mà quên là nhá anh quên cái gì đó đó, rồi chịu khó là ngăn nắp, với lại xếp đồ đạc cho nó gọn gàng xíu, chứ bớt nóng tính rồi bớt ghen rồi gọn gàng. Sao ta? Không, thực ra thì á, vấn đề của hai bạn ở đây á, là vì mới lấy nhau nè. Hai cái cá tính nó còn đang gọi là cọ sát để mà tìm ra một cái tiếng nói chung trong cuộc sống gia đình thôi. Có những điều mà chồng em mong muốn ở em á thì đúng là em nên giảm bớt lại. dạ. Ghen thì cũng tốt nhưng mà nó ở mức độ như thế nào thì mình sẽ được tất cả, đúng không? Dạ, Chứ đúng còn rồi. nếu mà ghen á mà mình không control được cái điều đó thì có đôi khi mình mất hết mà mình không biết. Dạ. Đó thì em tự suy nghĩ cái điều đó. Vậy nhé. Dạ. Em Dạ, cảm ơn anh cảm chị. ơn em. Kính thưa quý vị, trong chương trình ngày hôm nay thì chắc lẽ là quý vị cũng nhận ra được có một sự đặc biệt. Đó chính là với chương trình này chúng ta chỉ có một cặp vợ chồng tham gia thôi. Và dĩ nhiên thì đến cái phần này thì thông thường là sẽ là đến cái phần kiểm tra hiểu ý nè, rồi mới đến phần bốc thăm may mắn. Nhưng mà bây giờ chỉ có một cặp vợ chồng thì chúng ta sẽ đi qua luôn, không cần phải là kiểm tra hiểu ý nữa mà đi thẳng luôn. Đó là chúng ta là cặp vợ chồng của Duy và Chi sẽ được, không phải ưu tiên nữa, là sẽ được quyền chọn một trong 4 phần quà này. Và tuy nhiên Thượng sẽ giới thiệu luôn là 4 phần quà này sẽ là những phần quà nào. Trước tiên đó chính là một voucher trị giá 2 triệu đồng đến từ Rita Salon. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm trà Hoàng Ngọc 7 Nga Tây Ninh trị giá 1.500.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là 6 hộp viên uống sáng hồng nhật nhất trị giá 1.500.000 đồng. Món quà thứ tư đó là một miếng cước chùi đòi và một món quà đặc biệt mà cô dâu rất thích thú, đó chính là một cặp vé đi xem kịch tại sân khấu Chị Hồng Vân. Và bây giờ là đến phần bốc thăm may mắn. Giờ tụi Rồi em bây giờ chọn xin mời đi. Tụi em chọn. hai bạn nói đi cho biết chọn màu gì. Màu xanh, em có đồng ý không? Đồng ý phải không? Dạ. Bây giờ cả ba chúng ta cùng mở nha, để xem coi các phần quà thuộc về người nào nha. Bắt đầu. 1, 2, 3. Vừa mở ra tôi thấy có dâu. Ôi, một cảm giác thật là thú vị. Anh nghĩ là ngoài miếng cước chịu nồi ra thì em còn có một cái món quà rất đặc biệt từ chị Vân. Rồi bây giờ là ôm em cái. Như vậy là khán giả khi xem chương trình Vợ Chồng Son, chúng ta hôm nay có 3 cơ hội để nhận được 3 phần quà. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm Hoàng Ngọc 7 Nga Tây Ninh trị giá 1.500.000 đồng và một voucher sử dụng tại Rita Salon trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm 6 hộp viên uống sáng hồng nhất nhất trị giá 1.500.000 đồng. Tuy nhiên để nhận được các phần quà này chúng ta phải trả lời được câu hỏi mà chị Hồng Vân đưa ra sau đây. Và bây giờ là câu hỏi. Các bạn hãy cho biết người chồng đã làm việc ở nước nào? A. Nhật Bản. B. Ấn Độ. C. Mông Cổ. Và câu thứ hai, có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? 3 phần quà hấp dẫn đang chờ đón quý khán giả đặc biệt của chương trình Vợ Chồng Son. Và kính thưa quý vị, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Và ngay sau đây chúng ta sẽ gặp lại qua chương trình Ngàn Lẻ Một Chuyện. Và mỗi tối Chủ nhật vào lúc 22h30 chúng ta lại gặp nhau trên HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son.
Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng MCV hợp tác sản xuất.